Cầu suối, cái tên nghe tưởng chừng như rất thơ, cho đến khi tôi đến, tận mắt nhìn thấy dòng nước đen ngòm tù đọng dưới chân cầu. Một màu tối đen như số phận của những con người đang sinh sống nơi đây. Đối diện con mương bị ô nhiễm là căn phòng cũ, sập xệ, chỉ vỏn vẹn chưa đầy 10 mét vuông của chị Nguyễn Thị Minh Hạnh, 59 tuổi. Chỗ che mưa, che nắng cho 3 đứa cháu nội bất hạnh. Quý vị và các bạn thân mến, mình đang có mặt ở khu rạch Cầu Suối, Vĩnh Lộc B, quận Bình Chánh. Thì hôm nay theo lời yêu cầu một số cái khán giả kêu gọi comment đến thăm nhà của hai cô chú mà có nuôi 3 đứa cháu. Năm nay hai cô chú như cô Bình với chú Hạnh thì phải, và nuôi 3 đứa cháu mà 3 đứa cháu nội. Thì cái câu chuyện rất là thương tâm, chắc quý vị và các bạn nếu mà ai có xem trên báo kênh 14 thì chắc cũng có thấy. Câu chuyện rất là thương tâm luôn, là con trai của cô chú thì là coi như vợ thì coi như là buồn vợ rồi tự vẫn bỏ lại 3 đứa con thơ, và hai cô chú phải nuôi 3 đứa con. Rất là, nói chung là có cái câu chuyện rất là thương tâm. Thì hôm nay mình đã tìm đến đây mà đang chờ coi hai cô chú ở đâu. Ở đây rạch Cầu Suối, cái khu vực này là có thể nói là chưa bao giờ mình đến đây luôn. Đường rạch Cầu Suối, hồi nãy đi trong mấy cái đường lắc léo nó giống như đường ở dưới thôn quê á, mặc dù là ở đây là một cái quận nội thành thôi, quận ven, vùng ven thành phố thôi, nhưng mà cảm giác nó giống như là thôn quê rồi đó. Ở cô chú đâu nha? Đây. Nặng lắm không? Dạ, hơi nặng ạ. Ôi trời, nặng quá. Anh đỡ. Cái nào nặng cho người cương giá, cái nào nhẹ hơn nè. Cái này 20 kg. Mẹ coi, gạo 20 kg cái này. Đâu chú đâu? À rồi. Quay chương trình gì đây anh? Dạ. Ủa nhà chú đâu chú? Chú là chú Bình đó hả? Dạ. Dạ. Ok chú. Dạ. Trời, cái được khó tìm ghê luôn á. Rồi cô ở đâu chú? Cô trong nhà đang tiếp khách ngoài. À có khách nữa hả? Có. Ồ vậy là sau khi cái bài báo đó lên là rất đông người tới thăm cô chú đúng không? Dạ. Dạ vậy cũng đỡ quá hè. Micro đâu? Trời mấy đứa nhỏ này dễ thương quá nè. Chào cô con. Dạ chào cô. Dạ. Trời ơi 3 đứa kìa, dễ thương không? 3 đứa chơi chú. Dạ. Dạ em mang tới bên biếu chị nước mắm với gạo với là một ít tiền mặt. Dạ. Cảm ơn chú nhiều. Cương mang vô đi. Vô đây. Dạ này để đâu cô? Vô trong luôn được không? Dạ được vô trong. Cô nhà hơi. Dạ. Rồi 20 kg. Không buông được trời, là yếu lắm vậy. Dạ đây. Mấy cô cũng mới tới cho gạo rồi. Dạ đó. Chiếu sáng giùm luôn đó. Cái này 3 đứa nhỏ. Ủa mẹ? Dạ cô đang đi mua bánh. Đúng rồi, trời mua nước mắm với gạo mấy đứa giờ. Thôi ngồi đi trời. Ngồi đi tụi con. À dạ, ôi. Qua đây cũng có mạnh thường quân cho gạo. Dạ. Dạ. Ôi, nói chung là hôm qua mà sau cái bài báo lên thì cũng nhiều người đến thăm chị ha. Dạ. Tôi cũng mừng hả? Dạ. 3 năm nay rồi chú. Cũng nhờ cái cô ở bên từ thiện bên đây, cô Dạ. cho gạo cái tháng 7. Dạ. Rồi cô mới cho hậu hoàn cảnh gia đình nay là 3 năm rồi. Cái cô mới biết thấy 3 năm nay rồi mới được như vậy. Rồi cô mới là gọi lên chụp tặng lên tất cả nhờ mạnh thường quân các nơi rồi. Dạ. Tay tặng tiếp tự còn cho 3 đứa nhỏ. Dạ. Ủa nhưng mà sao
trước đó là đâu ai biết đâu hả chị? Dạ, tại vì mình làm thinh không có nói, chỉ Dạ. biết ở sớm rồi, chứ ở sớm thì cũng biết là cô nuôi ba đứa này, chị nuôi Dạ. ba đứa cháu này là một côi, mẹ nó bỏ đi theo người ta, rồi thằng con trai cô nó đau buồn quá rồi nó tự giận nó chết. Vậy là ba đứa là Ba đứa. cháu nội, phải không chị? Ba đứa là cháu nội hả? Hồi lúc mà cha Dễ thương chết quá. thì thằng này mới có 3 tuổi, nay là được 6 tuổi rồi. Dạ. Lúc ba mất là lúc đó bé này mới 3 tuổi thôi. 3 tuổi. Chắc đâu biết, con đâu nhớ ba con đâu, con nhớ không? Con nhớ mặt ba con không? Nhớ hả? Ôi con dễ thương quá. Có con nhỏ thứ ba này, hồi lúc mà cha nó chết cái cảnh đó là nó chứng kiến cái cảnh cha nó chết. Dạ. Còn hai đứa này dưới quê khi cha nó chết thì liền rồi tụi nó mới lên tới. Còn con bé này cái cảnh cha nó chết cách nào sao mà nó thấy hết trơn, chứng kiến hết trơn. Tội nghiệp quá vậy, nó bé mà mày chứng kiến. Lúc đó con mấy tuổi con? Lúc đó con 6 tuổi. Tối nấu khoai mì từ 2 giờ. 2 giờ ở đây chị tranh thủ chị nấu 9 là 4 giờ sáng là chị bưng qua cầu Khuyến ngồi bệnh bán. Yeah. Bán khoai mì với chuối với pha mình kia đồ bán rồi. Tầm 7 giờ hết là chị chạy đi lựa than thêm. Dạ. Nếu mà bán hết 3 món thì kiếm được 150.000. Mà bán chậm chị còn được có 100.000, hơn 100.000. Rồi để cho bé Thị nó ra nó bán rồi chị phải đi làm riêng kiếm tiền. Mà tha thì bữa có bữa không. Cố gắng đi làm kiếm tiền. Đó là bên nhà bên Mạnh Thuận ô Tân Thu cũng là gọi kêu gọi khắp nơi là cho chị được 7 tháng tiền nhà, mỗi tháng là 1.700.000. Cô mang tới từ 5 tay. Cô Tư nào ấy? Dạ cô Tư. Là cô ở gần. Dạ gần. Cô đó bên Mạnh Thường Quân mình ở đây. Ở khu vực này hả? Là chính cái cô đó là cô giới thiệu cho bên báo tới là viết cái bài. Cô đó là Dương Thị Gái, trong cái Facebook của cô là Dương Thị Gái. Dạ. Pháp danh cô là Diệu Nhà. Dạ. Cũng nhờ cô tới cô quay rồi cô kêu gọi Mạnh Thường Quân nhà lòng hảo tâm rồi tới chung tay tiếp, tại vì cô chứng kiến ba đứa nhỏ này. Dạ. Có bé Tỷ là không có được đi học tại vì nó không có giấy tờ. Bé này chưa không được đi học. Thành ra đi học tư ở ngoài là cứ một tháng chỉ là chị đóng 400.000, mà học khi dở dang có tiền thì đóng, còn không có tiền thì cháu không có được đi học. Còn hai đứa này được đi học. Con là tên Thủy, con tên gì? Con tên Tiên. Con tên Tiên hả? Còn con? Con tên Nguyễn Văn Bi. Thủy Tiên Bi. Ủa sao tự nhiên một đang Thủy Tiên đẹp quá rồi xong chuyển qua Bi? Dạ con học lớp mấy? con học lớp 1. Con lớp 1, nay con mấy tuổi? Con 10 tuổi. Con 10 tuổi con mới học lớp 1 mà, vậy là con mới đi học luôn hả? Mới đi học luôn. Ủa nhưng mà bé Thủy thì là không được đi học. Bé Thủy thì nó học ở dưới quê nhá, hôm đó là bên Mạnh Thường Quân có tới cái cho tiền để ông cháu làm lỗ phí đi về quê rút giấy học bà, nhưng mà ở dưới nhà trường chứ người ta không cho rút. Kêu bé Thủy giờ phải về nơi này có học có nơi có chỗ đàng hoàng, rồi nhờ nhà trường ghi vài chữ rồi mới đem giấy về dưới, người ta mới xác nhận rồi cho bé Thủy, người ta mới rút cái học bà đi ra, tại vì không gặp mẹ nó được, không liên lạc với mẹ nó được. Dạ. Ở dưới người ta nói rồi có mẹ nó nhà, mẹ nó phải đi làm đơn, tại vì ngày xưa là cha mẹ thương nhau rồi đến không có cưới hỏi, không có kết hôn. Chết cha, vậy là Thành ra tụi này nó mang họ mẹ. Ồ. Thành ra Họ mẹ là họ Nguyễn hả? dạ. Rồi bên đây bên chị cũng là họ Nguyễn luôn. Mẹ nó đang sống với người chồng sau này. Và ba coi như ba là lúc ba mất là có bé này là biết thôi. Có bé này chứ. Lúc đó con mấy tuổi con? Con 6 tuổi. Con 6 tuổi hả? Lúc đó là vậy ba con mất em con 10 tuổi là 4 năm rồi. 4 năm. 3 năm nó mất vào ngày 26 tháng 6 2017 đó cậu. Vậy là con có mấy ngày? Còn có 2 tháng nữa là nó được 3 năm. 26 tháng 6 âm lịch đó hả chị? Dạ. Tại vì tháng đó tháng Nhừng, 2 tháng 6, nó chết tháng 6 sau. Còn có 4 ngày nữa là qua tháng 7 mình. Con bé này là đẻ ra 15 ngày là Tết nó giao cho chị nuôi luôn. Là con bé Tiên này là chị nuôi là ngày 15, nó đẻ ra mới có 15 ngày thôi là nó bỏ, là chị nuôi luôn tới bây giờ luôn. Là lúc bé này 15 ngày là mẹ đã không còn nữa rồi. Mẹ nó còn, mẹ nó bỏ ra giao cho chị
chị là nuôi. giao cho bên nội luôn. Giao cho bên nội nuôi, rồi sau này sanh được thằng này, rồi con này nó lớn là sanh được thằng này, rồi bắt đầu nó mới đi theo người ta luôn, là bắt đầu Là bỏ hẳn luôn. bỏ hẳn luôn. Bi nay bao nhiêu tuổi Bi? Con 6 tuổi. Con 6 tuổi. Ở đây 10 tuổi, đây 6 tuổi, con nhiêu tuổi? Thủy Con mới có 11. 9 tuổi hả? Mới 9 tuổi. Con bé Tiên mới có 9 tuổi. Tiên. Là con bé Tiên này là nó không biết vú mẹ, không biết sữa mẹ nữa, mới đẻ có 15 ngày là Tết là nó bỏ cho cô nuôi luôn. Rồi cô đi làm á, rồi khuya phải thức dậy nấu cháo thịt nhừ, rồi ở nhà ông nội lấy chén múc quậy, có khi uống đường, có khi uống muối, ông nội cho uống bằng muỗng thôi, chứ còn chưa mới có 15 ngày đó. Rồi nó bỏ hẳn đó luôn. Nhưng mà bỏ hẳn bé này rồi sao lại có thêm cháu này nữa hay gì? Dạ sau này mới có, nhưng mà nó bỏ hẳn, bỏ là nhỏ này là nó không có tình thương. Bé này là hồi đó là nó phá thai, nó phá tùm lum hết trơn, không ra được. Rồi nó mới để đẻ luôn, đẻ rồi 15 ngày nữa là Tết là nó giao hẳn cho chị luôn. Rồi trong khi mình đi làm thì ở nhà ông nội phải chăm. Này là chính thức từ lúc nào mà chị bắt đầu là hai anh chị phải lo hết cho ba đứa này? Hôm mà cha chết là bắt đầu là giao hẳn. Là cách đây 3 năm á. Dạ, Là là trước đó là ba vẫn đi làm. Ba nó đi làm thì còn ở chung với mẹ, ở chung với mẹ nó, cha mẹ ở chung một phòng. Là anh chị là bắt đầu nhận về hết ba đứa nuôi luôn lúc. Rồi từ ngày con trai chị chết là chị nhận luôn. Đó, mẹ nó làm giấy ủy quyền hết cho chị luôn mà. Tức là chị là coi như mẹ mấy đứa nhỏ là bỏ đi luôn. Bỏ đi luôn. Giao ủy quyền là cho chị nuôi ba đứa nhỏ luôn. Nó có làm giấy tờ. Có giấy tờ rồi. Có giấy tờ ủy quyền, thành ra chị mới đi ra ngoài ấp ở xã mình ở nè, có giấy ủy quyền mẹ nó mới làm được giấy cho hai đứa bé này nó đi học. Yeah. Còn bé Thị thì nó lớn quá cái tuổi của nó, thành ra Con có thích con đi học không? Tội nghiệp không rồi. Bây giờ con học trường tư thôi. Nhưng mà giờ đi học là phải có cái giấy đúng không? dạ Nó có khai sinh đầy đủ hết hả? nó có cái sinh họ mẹ nó bệnh. Ta lấy cái cặp giấy tờ rồi nãy đâu rồi giấy tờ. Con thích đi học lắm hả? Lấy cặp giấy tờ. Con có thích đi học không? Cặp giấy tờ nãy đưa cho cô bên Con xã. học giỏi không? Bé này học giỏi không chị? Hai đứa nó học cũng giỏi lắm. Dạ. Còn Bi mới vô lớp 1 luôn hả? Là coi như hai chị em là bên đây 9 tuổi, bên đây 6 tuổi mà học bằng lớp nhau. Giấy ủy quyền của mẹ với giấy khai tử của cha. Dễ thương dễ sợ. Thành ra cha nó chết á, đi theo chị gái nó, thành ra bên chị gái nó thờ, bên đây chị không có thờ. Dạ. Nó theo chị gái nó. Hồi mà nó mới chết thì cái quan tài còn để ở nhà, nó nhập vô vợ dâu nó kêu mẹ bắt hai đứa nhỏ này lại nuôi. Mẹ vợ con mới đi đánh bài rồi bỏ tụi nhỏ, trong khi chưa đi chôn nó nữa. Lấy giấy ủy quyền của mẹ thằng ta. Đây quý vị các bạn ơi, đây là cái giấy ủy quyền Giấy ủy quyền của mẹ các cháu ha. Thôi mình xin không có đọc ở đây, nhưng mà ở đây cho thấy là đây giấy ủy quyền thì bên được ủy quyền là cô Nguyễn Thị Mỹ Hạnh sinh năm 1961. là cô là chị đó. Là cô đó. Yeah. Lý do ủy quyền tôi đi làm ăn xa nên không trực tiếp nuôi dưỡng được. Đây có xác nhận đàng hoàng luôn. Rồi xã Thạnh Trị nha, đây là xác nhận của xã Thạnh Trị. Thôi thì nói chung là cái việc gì qua thì nó cũng qua đó, nhưng là mỗi người sẽ có một suy nghĩ khác nhau đúng không quý vị các bạn? Mình cũng không muốn lên án cái mẹ cái con dâu của chị Hạnh, hoặc là hãy nói cách khác đi là mẹ của các cháu bé. Nói chung ai cũng có những niềm riêng, làm sao nói hết, mình đâu có biết được trong cuốn khúc mình đâu, nhưng mà em cũng nghĩ vậy á chị. Tại vì nếu như bây giờ mình nói mấy cái thông tin đó thì em sợ là ảnh hưởng đến cái gia đình của mẹ đó. Thì thôi chắc là các anh em mình nhớ là về lát nhớ về là phải xử lý cái đó thông tin.
không có để tên của chị đó vào cũng không hết. Không, nó là đó là sự thật luôn, là đúng sự thật rồi đó. Bên nhà trọ bên đây là ai cũng đều biết hết trơn. Dạ, em hiểu. Bởi vì con trai chị là chết một cách Dạ. chị đau đớn lắm. Dạ, con Nhưng mà lúc mà con mình như vậy chị đau lắm. dạ. Nhưng mà hôm nay cũng nhờ các mạnh thường quân với lại mấy cô mới cầu lại đây, bây giờ chị biết là có cái nỗi niềm mình thông tin ra cho ở quê nhà người ta biết. Dạ, người ta tin á, để người ta tin, nhưng mà em hiểu rồi. Nhưng mà sẽ tội, rất là tội nghiệp, cũng bên kia cũng tội. Tại vì khi mà dư luận á, chị hiểu không, dư luận mà họ mà biết được cái con gái của chị á, nên cái cô mẹ của mấy đứa đó là tụi nó sẽ ném đá rồi họ hùa vô, họ nói chung họ đồng cảm chị ít, nhưng mà họ nói chung là nên thôi mình thôi thì chị thông tin vậy là người ta biết rồi, là bố mẹ đó ai cũng tin chị hết rồi. Chính vì vậy nên mới có nhiều người đến giúp chị. Thì em nghĩ là thôi để cho coi như mẹ của các cháu yên, ai sống làm sao thì sau này mọi cái trời ông lo thôi chứ hơi đâu mình. Còn bây giờ thôi chuyện nó cũng bây giờ cũng có gì thì ba mấy đứa nhỏ cũng đâu có sống lại được đâu. Em nghĩ là giờ tự nhiên có đây là cái duyên á, nhiều khi là trời Phật xui khiến như vậy nên bây giờ mới nhiều người biết. Thì em nghĩ mỗi người sẽ đến đây rồi giúp gia đình, mà em đến đây nữa đây chắc chắn nhiều mạnh thường quân sẽ đến nữa. Thì hy vọng là con chú nghĩ là chú cũng sẽ giúp một tay cho con đi học ha. Chú sẽ để coi có cô ở đây không, cô đi mua bánh đâu lâu quá xa quá, để cái gì chú nói cô tìm cách liên hệ cho người cho con đi sắp xếp cho con đi học nha. Còn chắc chắn là rất nhiều mạnh thường quân sẽ đến để gạo, em nghĩ là gạo bánh đồ nó chỉ là những cái tạm bợ thôi. Sẽ có hy vọng có những mạnh thường quân sẽ tài trợ cho các bé cái tiền đi học từ giờ đến lớn. Thì mình đương nhiên là mọi người cũng biết rồi, mình với lại Cương Dừa là hai thầy trò là thường hay đi giúp đỡ rất là nhiều hoàn cảnh khác nhau. Nhưng mà mình nghĩ rằng là sức mình cũng có hạn thôi. Mình chỉ làm được đúng một cái việc mà mình giỏi nhất, đó là làm sao mình truyền thông, mình chia sẻ những câu chuyện mà giống như gia đình của chị Hạnh, anh Bình và ba cháu nhỏ. Thì bây khán giả của Amen là mình biết là khán giả của mình rất là cái tinh thần thiện nguyện rất là cao đó. Thì ở đây là biết địa chỉ ở đây là cái gì chị hả? Mấy cái địa chỉ là trong túi áo là không ra lắm. Nhiều khi đôi khi thấy mấy đứa nhỏ đi học, Dạ. cha có mẹ rước Dạ. nhìn lên chào cái tôi Dạ. đi không có biết chạy Cả xe. ba đứa nhỏ này nó dễ thương quá à. Không có biết chạy xe nhờ Cái gì cô các bạn nhìn bên thấy đây cái mặt đưa này, rước ánh mắt giùm. mấy ánh mắt của các bé nó ngây thơ, nó hồn nhiên khi mà nghe kể cái câu chuyện buồn của gia đình như vậy, mà các bé nó hồn nhiên lắm. Dạ đây. Con bé này khi cha đây nó là chết, am nó thấy cái sợi đường. dây nó không dám lượm sợi dây. Dạ. Chứng kiến cảnh cha nó chết, thấy sợi dây nó cũng không dám đụng sợi dây, cũng không dám lượm sợi dây nữa. Giờ kêu đeo lên gác mình lên nó cũng không dám đeo nữa. Là bé nó phát hiện đầu tiên luôn hả chị? Chú nó phát hiện đi làm về ban đêm 10 giờ mấy Dạ. phát hiện khi mở cửa phòng ra là con này vô ôm cha nữa rồi chết. Con nhớ ba con không? Lúc đó con có khóc nhiều không? Con biết không? Lúc đó con biết là ba con mất không? Hay là con nhìn con không biết? Không biết. Không biết thôi. Chỉ có hai đứa này là cha nó chết rồi tụi nó quê thôi. Rồi chị điện. Vì bé này ở trên đây. Bé này nó ở trên này. Với ba, ở chung với ba. Trời Thì trời. mẹ nó về quê rồi bắt đầu trả phòng bên phòng chú Út rồi mới dọn vào phòng chị ở chung với chị được có 3 tháng. Chị gái nó đi mua cho nó được mấy bộ đồ mới. Còn chưa hết được mấy bộ đồ mới là nó đã chết. Rồi sao ba dại quá hả? Ba con gái dễ thương vậy mà đúng là hồi. Vợ nó bỏ đi mới có 3 tháng thì nó nghe được nghe chính xác lại là vợ nó có bầu với người kia là 3 tháng mấy. Ngày đó nó đi chùa rồi sáng nó đi làm hồ, rồi chị cũng đi lượt hang về, hai mẹ con về 11 giờ rưỡi về ngồi ăn cơm. Yeah. Nó nói mẹ con nghỉ buổi sáng, con nghỉ buổi chiều con đi chùa một phát. Thì nó đi chùa một phát, nó thôi đi chùa thì đi. Yeah. Buổi chiều mình làm bao nhiêu cũng không đủ, thôi đi chùa đi cho đầu óc nó thanh thản. Yeah. Thì cái ngày đó nó đi chùa rồi tối về nó treo họng nó chết. Kìa cô vô cô cho kìa. Kìa cô cho đồ chơi đó mà bắt mấy đứa sáng lên kìa vui kìa.
ơi vậy mà trời con cảm ơn cô. Mẹ vô đi, cô vô đi. Cô vô nha. Đó, đây. Đây bánh. Cô có mua sữa với lại ít đồ dùng học tập cho mấy đứa nha. Lấy cảm xúc. Nha con. Lát nữa chia nhau nha. Cô nha, cảm ơn mấy cô, mấy chú. Tụi con rất Cái này Bi đồ nói đi, tiền đồ nói, con cảm ơn mấy chú, thầy cô. đây nè, rồi quà thêm nè con ơi nè, bánh với đồ dùng học tập nè con ơi. Đó, trời ơi, quá trời. Tiền nói đi, tiền Bi. Tụi con cảm ơn mấy cô, mấy chú đi. Cũng như bao nhiêu bạn trẻ khác thôi, đó nhìn thấy đồ chơi là mặt vui liền à. Thằng bé này bé cười tươi nhất nè. Cúng tới cho gạo, cho đồ ăn được cho mấy nhỏ. Mà bữa đi làm, cô đi làm, có cô kia cho được con vịt mà đâu có ở không, cô đi làm. Mẹ bé này bé Về không nhà có bới cơm. giờ không biết làm sao đi học là 9-10 tuổi nè. Là chưa có đi học nha. Là do giấy tờ rồi dưới làm sao đó thì thôi má mì lo giúp cứ ba đi công tác liên tục không giúp cho bé nó vô được đi học qua trường đó. Nói mấy bạn ở công ty nữa đó, đứa bên hành chính nó phụ cho. Bé này thì đi học rồi. Hai đứa này lớp giờ 1. hiện tại giờ đang đi học lớp 1. Còn bé này là chưa được đi chưa được vô chưa được đi học. Được đi học đó cô. Là do giấy tờ Giấy tờ trục trặc ở dưới quê không rút về được. Hai giấy mà học bạ của cháu ở dưới quê với Kiên Giang, tỉnh Kiên Giang mình. Rồi quê Kiên Giang à. Dạ. Rồi bên Mạnh Thường Quân nó đến cho tiền làm nửa phí, hai anh cháu đi ông nội với cháu nội đi về tới trường, nhưng mà rút giấy học bạ ở dưới nhà trường nói là bây giờ phải cho bé Thị nó đi học nơi nào có chính đáng, rồi xin cái tờ giấy trên đó là xác nhận là bé Thị có học ở nơi đó, rồi về dưới người ta cho rút. Thì hôm đó là bé Thị đi học tư cho cô cho đi học ở ngoài là đóng 400.000 một tháng. Nhưng mà tháng nào cô có tiền thì đóng, tháng nào mà mưa gió ế ẩm mà cô bệnh thì không có đủ tiền thì bé Thị nó nghỉ. Thành ra hôm đó nay là Thị nó đã là nghỉ nhiều tháng rồi, nghỉ hơn trong Tết tới bây giờ luôn, nghỉ tới bây giờ luôn. Rồi con nhớ trường nhớ lớp không? Rồi hôm bữa Mạnh Thường Quân có đến có cho tiền kêu giờ cho Thị đi học, thành ra cô xin bên chỗ trường học xã bên chỗ Gia Bảo bước qua là bữa hôm cô đóng 3 tháng là hết còn 10.000 nữa là 1,2 triệu cho bé Thị học, nó tặng cho có cái tờ giấy tặng đó người ta xác nhận là Thị nó có học. Tặng mình rút cái tờ giấy đó ra tặng về dưới tặng cho xin vô trường nhà nước. Bây giờ vô trường nhà nước cũng nhờ các Mạnh Thường Quân, các cô cậu ở đây cũng có cái địa phương mình sẽ giúp cho một cái lời đặng mà cho Thị nó vô trường để đi học. Mắt trong veo à, bé dễ thương dễ sợ. Tụi con có nói gì ước cái gì thì nói. Tụi con giờ con thích gì nhất nè, tụi con đang thích gì nhất nói cho cô mấy cô chú nghe nè. Nói đi. Bé lớn nhất nè. Con thích gì nhất? Con lớn nhất đúng không? Lớn lên nè, lớn lên. Đi học. Con thích đi học hả? Đó. Rồi ước mơ nữa con làm cái gì? Ước mơ con làm đầu bếp. Nó là Đầu đầu bếp bếp. mà. Wow. Thôi được cái Vậy này là cũng phải. con thích nấu ăn đúng không? Dạ. Vậy là ở nhà con có hay nấu ăn không? Có. Con nấu được món gì? Có khi con chiên trứng với lại nấu cơm với lại làm cho em ăn. À, con nấu cơm được luôn. Nấu cơm mà cơm có khác không? Con chiên trứng được luôn. Con giống chú vậy hả? Ồ, chú thì nồi cơm đây, chú thì nấu cơm thì cái nồi cơm điện bỏ vô là chú đi vòng rồi ra thôi à. Con luộc trứng được không? Giỏi vậy, giống chú vậy. Nhưng còn ngoài mấy món đó con biết làm món gì nữa nè? Món gì khó hơn tí xíu không? Hộp cá, thịt cá được không? Trời đất ơi, Trời ơi. giỏi hơn chú rồi chú ơi. Trời, cái này mà mình sử dụng được lao động vị thành niên chắc là mời qua làm đi theo chú là phụ bếp quá. Dễ thương cười kìa, dễ thương dễ Con sợ. nhỏ bé Tiên nó cũng ước mơ nữa, nó làm đầu bếp nữa đó chú. Nghe hả con? Còn thằng Bi này nói nữa con đi học, bà nội cho con đi học đi nữa, con đi làm công an. Ước mơ làm công an, hỏi làm công an chi nữa con. Sao con muốn làm công an? Bắt 16. Sao con muốn làm công an vậy? Chú hỏi nói đi, nói cho Thích lớn làm công lên. an. Sau này lớn lên con có thích làm công an không? Nhưng mà tại sao con lại thích? Làm công an thì mình làm cái gì nè? Nói cho lớn lên. Cỡ rồi. Sao đâu, con trai là phải mạnh mẽ, làm công an là phải mạnh mẽ, dũng cảm, đúng không? Đúng không con?
con thích làm gì nè? con làm đầu bếp. Con thích làm đầu bếp luôn. Ủa sao hai chị em thích làm đầu bếp vậy? Thích nấu ăn. Nó nấu ăn hả? Giờ tụi con ráng học em mốt rồi xong rồi thì chú tài trợ cho tụi con đi học làm đầu bếp. Xong rồi con về phụ chú làm nhà hàng chú. Con thích nấu ăn hả? Chết cha con có coi clip của chú không? Ở trên cha đây ở nhà đâu có tivi, đâu có gì đâu coi. Đâu có tivi, đâu có điện thoại gì đâu hả? Có tivi thôi. Có tivi đâu mà đầu đĩa hư rồi. Nhưng đâu có mạng đâu coi. Không có tivi, không có mạng làm sao mà coi chương trình của chú được. Thôi về mình kiếm cái tivi 32 inch đi, gửi tới cho biếu tặng chị đi nha. Tivi này mười mấy năm. Dạ. Mười mấy năm rồi, cái đầu máy đó cũng cả chục năm giờ nó hư cái. Hả? Thì hay Gì con nói gì? Con nói gì Thủy? cái tỉa kênh đồ về để mà. Thôi chị hai nói được mua cái tivi vui. Rồi chú sẽ mua cho con một cái tivi. Mua cho nhà mình cái tivi nha. Tivi nhỏ thôi ha. Học bài xong rồi mình được coi tivi đúng không? Đừng giống như hai đứa con gái chú là suốt ngày ôm cái tivi coi. Mà giờ không coi tivi luôn, ngồi coi toàn là chơi coi điện thoại, coi YouTube không à. Rồi xong rồi gắn gì tài trợ luôn 3G luôn. Coi tivi phải vô 3G mới coi được. Là con coi được YouTube của chú, là con lên con coi được mấy người ta cách người ta nấu ăn á. Nha. Rồi nhớ nha Cương. Đó, chuẩn bị mua một cái tivi tới biếu cho chị, với lại gắn wifi đàng hoàng cho mày. Lên mở anh coi rồi sau mình ở nữa nha. Rồi xong tụi con nhà tụi con coi người ta làm bếp rồi con bắt chước ha. Con bé Tiên này ở nhà nó cũng nấu cơm, chiên cơm khi chị đi làm về. Dạ. Nội bà nội cơm Hay quá, chắc nấu bữa nào cơm, chú đói bụng quá chứ. chiên cơm rồi nó cũng đập trứng vô, nó chiên cơm nó cũng là đồ ăn cá này kia đồ thì cũng chiên đồ, cũng rửa đồ cũng sạch sẽ lắm, cũng mình đi cũng chỉ biểu cháu rồi ở nhà giờ có cá rửa, chỉ cách rửa như thế nào rồi ướp như thế nào. Thì đi làm về trễ Cái hát mãi ước mơ mình đủ thí sinh đủ chiên. trường hợp chưa ta? Rồi nếu mà hát mãi ước mơ mình chưa ấy thì chắc mình sao tạo điều kiện nha. Có ai lên hát tặng cho gia đình của chị Hạnh nè, để giúp đỡ chị Hạnh nhiều hơn ha quý vị các bạn. Ở đây ai biết hát không? Con nào? Con hát được không? Được. Tại vì con phải hát thắng rồi con mới hy vọng có tiền giúp đỡ cho. Giải nhất 20 triệu. Dạ sẽ cố gắng. Nếu con hát mà không được thì con bỏ tiền vô luôn ha. Dạ rồi. Dạ rồi luôn chơi luôn. Wow. Cháu tôi sao? Có thể con biết hát được không? Có hát được. Vậy thôi đăng ký thôi hát mãi ước mơ đi. Chị có xem hát mãi ước mơ, chị biết chương trình đó không? Không, đi làm. Đâu có tivi đâu mà nhà cũng đi làm suốt ngày. Chị đi làm gì ban ngày chị làm? Lựa than, bán xong là 7 giờ là chị chạy đi lựa than, xưởng than đá thằng này kiếm thêm một ngày được hơn 100. Dạ. Rồi về rồi quay rồi bắt đầu đi chợ búa tới 10 giờ tối mình mới được ngủ về, chẻ phai lột phai rồi trúng bọng này kia. Để có ai chụp hình được không? Cũng hôm đó cũng nhờ Mạnh Thường Quân đến Chụp cho chân tiền. dung rồi chụp Rồi mấy cái đi khoảnh mua được chiếc xe màu vàng đó, hôm đó giờ chiếc xe của cô nó cũ kỹ lắm, chạy thì quấn dây kẽm dây đồ tùm lum. Rồi hôm Mạnh Thường Quân tới cái cho đi mua được chiếc xe đó được 10 triệu. Rồi hôm đó nay cũng nhờ chiếc xe đó, rồi ông nội cũng chạy xe bữa kiếm cũng được 40-50 ngàn. Rồi chú cũng bệnh vậy là chạy. Dạ, coi như anh thì chạy xe ôm, Dạ. coi như ai kêu chạy. Kêu Còn chị thì chị làm thuê làm mướn chỗ này chỗ kia. Rồi vào lúc mà anh chị đi làm thì ba đứa nhỏ gửi ai? Gửi bên cô nó giờ ngó giùm. Dạ. Chị em ở nhà thì sập cái tấm này xuống, sập cái cửa xuống là chị em đó trong nhà rồi mở cho tiếng rồi coi. Nhà chắc cũng được khoảng 10 mét vuông. Ở đây mình mướn đây là Mướn hả chị? mướn. Ồ, tưởng nhà mà anh chị lại xây làm nên chứ. Cái này là một tháng là 1,2 triệu tiền nhà, tiền điện nước 500 ngàn đó là 1,7 triệu. Hôm đó chị cũng nhờ bên Mạnh Thường Quân, bên cô Dương Thị Gái, cô xin tiền của cô bên Mỹ. Chị gái tốt bụng quá ha. Dạ. Là cô xin tiền bên Mỹ, mỗi một tháng là có mấy cô gửi về là bữa năm tay là cô Dương Thị Gái, cô đem tiền ra là cho chị là mỗi một tháng là được 1,7 triệu đóng tiền nhà. Là trong được 7 tháng vừa qua. Rồi cũng không
có một chú kia đến là cũng cho chị được 2 triệu, cũng ngay cái tiền nhà luôn. Dương chị gái cô gái cô cũng nói là hoàn cảnh của họ, cô cũng đăng lên nói là 3 năm nay chị Hạnh nuôi 3 đứa nhỏ 3 năm nay mà không có hay biết. Hôm nay cũng có duyên đủ phước cũng gặp được cô đến cô hỏi hoàn cảnh cha mẹ nó như thế nào, rồi hỏi quê quán ở đâu, ở Kiên Giang. Nhưng mà giờ Kiên Giang mình cũng không có nhà, tại giờ ở đậu đất của người em chồng nó bán đất nó đi rồi. Thành ra chị cũng về trên này, chị cũng mướn nhà ở đâu này kia. Ông xã hồi đó tới giờ bệnh là 10 mấy năm nay rồi, bây giờ nhờ có được chiếc xe này thì chạy. Chị không có biết chạy xe, thành ra không biết chữ nữa, đi đâu đi mua phai mua chuối vô tới chợ Đầu Mối thì nhờ ông xã chở đi giùm. Còn nếu mà chị đi làm về chưa kịp thì ở đây thì tự ổng đi vô đó mua phai mua chuối, tự biết chỗ mua phai mua chuối, nay bán trong đó cũng là mấy năm, đi chợ đó cũng mấy năm rồi. Thì ông xã ông về thì ông bỏ phai ra rửa lộn, rồi chiều đi về 5 giờ mình về mình chẻ phai ra, rồi cũng nhờ ông chạy xe đi mua đi đồ. Rồi ngày nào mà chú ông bệnh rồi là không có đi lấy phai được thì mình nghỉ bán đó, mình chỉ nấu xôi thôi. Nấu xôi mình bán, còn thẻ thì có khi đang đi khúc đường thì chú ông bệnh kêu thôi quay trở về, cũng thấy ông mệt không dám chạy xe nữa. Không ăn hả? Thì mấy đứa này thì trong gia đình mình thì nói chung ra là 1 tháng 30 ngày thì tụi nó ăn muối 20 ngày, cá thịt thì chỉ được 10 ngày thôi. Ăn muối 20 ngày. Dạ, nước mắm, nước tương là với trứng rồi tụi chị có nhà chỉ có muối, trứng vịt muối á. Mua trứng vịt về mình muối sẵn. Rồi ở nhà muốn ăn thì tụi nó nấu cháo hoặc là luộc cục vịt muối lên. Còn muốn ăn trứng chiên chạy qua bên quán. Chứ đâu không có nước mắm nước tương gì hết. Nước mắm nước tương mấy bữa thì nhà thì có nước mắm nước tương rồi tụi nó thôi quẹt lên hoặc là chiên trứng lên nó ăn. Rồi phái làm đầu bếp hay trời. Rồi mốt chuẩn bị sắp có tivi ha. Và bữa nữa chú cho người mà mua cái tivi gọi chuyển gửi xuống cho tụi con nha. Rồi coi tivi rồi xong rồi có wifi nữa. Ở đây có wifi không ta? Wifi thì nhờ bên gái thứ tư nè. Nó có nhờ mình xài nhờ của nó, của thằng rể thứ tư bên đây có câu mình nhờ của nó. Chị có số điện thoại không? Có số điện thoại nãy là cô xã chị á. Dạ, chị đọc giùm em đi xong để cho khán giả thôi. Đừng đọc cái số điện thoại. Đây số điện thoại đây. Số điện thoại của mình chạy xe ôm ngoài. Đây quý vị các bạn ơi, đây là địa chỉ để cho quý mạnh thường quân hoặc là những người ai muốn tới giúp đỡ gia đình của chị Hạnh với anh Bình là 3 cháu nhỏ nha, Thủy Tiên với Baby. A1/2 ấp 1 đường Vĩnh Lộc, đường Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Rồi chị Nguyễn Thị Minh Hạnh. Số điện thoại là 3713 02371 3713 02371. Thì thật ra tìm cái chỗ này thì nếu mà cái nhà mình để cầu suối nó đó, cầu đường suối á, đường cầu suối thì dễ tìm thương lộ 5, thương lộ 80 chứ. Dạ, đường cầu suối thương lộ 80 cũng là một cách để các bạn có thể tìm đến nhà để thăm anh chị ha. Ăn đi con, để dành làm gì, mốt hết rồi. Mốt hết các cô chú tới cho nữa. Không mất cỡ nha. Nha. Bữa thằng Bi nè, bữa thấy bà nội tỉnh Tương vậy đó, bà nội con thèm mực quá. Bà nội đi mua mực thì luộc cho con ăn. Đó. Lý do mà tính làm một bếp thèm mực thì luộc, rồi cái cô nó bên đây cô nó mới nghe nói thôi bà nội thì chưa có tỉnh Tương đâu để tao mua cho tụi mày ăn. Cái cô đi mua được 50 mấy ngàn luộc mấy chị em ngồi chấm muối tiêu ăn. Thì nói là ngay sống ở đây thì cũng nhờ được chủ nhà trọ, chú thấy đi làm đi bán thì chú cho được cái máy giặt. Chủ nhà trọ của mình ở đây chú cho cái máy giặt. Rồi nhiều khi đồ ăn đồ uống rồi chú cũng đem cho, có dây chai có lon đồ, chú uống bia uống nước rồi cho mấy cái này. Trong khi bán tiền dây chai chị đâu có cho tụi nó xài, bắt bỏ ống heo. Khi em nó không có tiền mua tập, khi mua viết đồ thì bé Thủy móc ống nó ra, thằng đi mua tập mua viết rồi. Đến khi bán là lời được có 100.000, hơn 100.000, cho nội 50 rồi, nội mua thuốc uống. Khi tụi nó mạnh giỏi thôi, đau ốm bệnh hoạn chị mua phải thăm vô tiền vô. Rồi một tháng bây giờ cả hai anh chị đi, coi như là đi làm vậy thì thu nhập được bao nhiêu? Chị cái làm này đằng thang đằng này nó còn
ngày. Dạ. Rồi đó như mình làm công nhật, có hàng thì mình làm, còn không có hàng thì mình ở nhà bán tay, bán đồ thêm ra. Thì lúc trước á, chưa có mùa bệnh dịch thì một ngày chỉ bán được 20 kg, thì kiếm khoảng hàng 200.000 là lúc không có than. Rồi nếu mà có than thì chị đi lựa chị bán chỉ là có 10 kg thôi, 10 kg than, 10 kg khoai với lại chuối xôi được ngày kiếm được 150, hơn 150. 150 là tiền lời á. Tiền hay lời, là... dạ, tiền dạ. lời. Còn nếu mà bán hết, còn bán không hết thì mình lời khoảng 100. Còn cái số lời 40-50 ngàn mình thách mình cho cô bác người này người kia. Rồi tháng nắng thì mình bán cái mùa học sinh này với mùa mà công nhân đi làm thì mình bán thì được, kiếm sống qua ngày được. Còn mà cái mùa mà học sinh nghỉ rồi bán chậm lắm, bán 10 kg mai thôi. Lúc trước bán 20 kg mà giờ bán có 10 kg mai. Thì xôi thì bán cũng được 1 kg nếp, chuối thì bán được 5 kg. Rồi ăn uống sinh hoạt ngày trong nhà thì chị cũng phải tặng tiền. Rồi khi đau ốm bệnh hoạn 3 bà cháu, 4 bà cháu cái là tiền thuốc là cả 100.000 tiền thuốc uống. Yeah. Thì cũng hay mua thuốc để sẵn ở nhà cho thằng Bi đồ nó hay bệnh rồi dặn bé Thị ở nhà em uống, hoặc là thằng này nó biết cái thuốc uống hàng ngày của nó, chỉ sáng là lấy 1 viên rồi hoặc là 1 gói, chỉ ở nhà kết thúc thì tự lấy thuốc uống lên. Anh có vậy anh khoái bánh này á, anh ăn nhanh nhất luôn. Ngon con. Đi. Lấy nước uống đó con, ăn nó không có chừng con khô quá đó. Sữa uống luôn nha. Ủa, có mùi sữa nữa hả? Dạ có. Rồi. Để cho con trai một. Đây. Múc liền luôn. Sáng tụi con ăn sáng chưa? Sáng ăn cơm gì? Cơm chiên. Cái cơm lấy cơm nguội ra chiên cơm ăn. Rồi giống mình là nhỏ dễ sợ luôn, sáng chiên dây ăn cơm nguội, lấy cơm chiên nguội á. Ở nhà bà mẹ mình hay vậy đó, ba anh em coi như lấy cái nguyên nồi cơm, cái nồi cơm nguội từ tối hôm trước á, là bỏ tủ lạnh xong rồi bắt đầu bóc ra chiên. Ở đây chị cũng nấu cơm cái chiều dư á, Dạ. dư cái sáng thì để chơi chiên cơm lại, sáng ăn cơm chiên lên. Thì gọi mấy là... cái này nhà tụi nó tự làm tự ấy hết trơn. Cơm chiên truyền miên khói lửa, nên nghe nói cái chú biết liền. Rồi bé Tiên chiên cơm chiên ngon không nha chú? Chú Tiên hả? À, Rồi bữa nào sáng là chú qua đây con chiên chú ăn sáng bữa nha, được không? Hả? Trời ơi, hứa nha. Tôi qua thiệt đó, chứ phải nó giỡn đâu đó. Nhiều khi đi làm thì không có sợ tụi nó đói. Ở nhà thì trứng hay này kia có gì thì tự làm tự ăn, chứ còn không có đợi bà nội về. Nội về thì nhiều khi mình làm nó phải là đúng giờ, nhiều khi 11:30 ra ca, nhưng mà còn mình cũng phải gán cho rồi xong cái mớ đó rồi mình mới có đi về. Hoặc là buổi chiều cũng vậy, nó nói tiếng 5 giờ mình về chứ không phải được 5 giờ, phải trên 5-10 phút đồng hồ cho chủ người ta. Mình làm xong mình phải dọn dẹp quét dọn đàng hoàng sạch sẽ mình mới có đứng dậy mình đi về. Nhưng mà cũng may mắn là mấy đứa nhỏ này nó cũng tự độc lập ha. Tự độc lập ha. Dạ. Cơm nước này kia rồi. Tụi con thương ông bà nội không? Hả? Dạ có hả? Dạ có này. Dạ có. Bà nội với ông nội tụi con thương ai hơn? Thương bà nội hơn hả? Trời. Ông nội hồi kia ông nội nghe mà buồn á. Ông nội chạy xe ôm ông nội mà quải lắm, đuối lắm luôn á. Cái đùa chứ con nít mà thường là gần với phụ nữ nhiều hơn. Rồi mai mốt là tụi con lớn là tụi con làm có tiền là tụi con có nuôi ông bà nội không? Giờ 3 đứa đó, bây giờ chỉ có ông bà nội chỉ ở được với một đứa thôi, thì giờ đứa nào xung phong nè? Trong 3 đứa con đứa nào là dành nuôi đứa nào nuôi bà nội thì đứa đó giơ tay lên. Nhưng mà bà nội chỉ ở với một đứa thôi. Không 3 đứa. Không cho luôn, không nhường luôn, dành luôn. 3 đứa cùng nuôi ông bà nội, đúng không? Không sao đâu, tụi con bây giờ chứ tụi con chịu khó đi học mà, có điều kiện thì học ra đại học, còn không có điều kiện thì học lên lớp học cho cái biết chữ đã, rồi xong đi làm đầu bếp. Rồi làm bếp giỏi là sau này là có cái nghề bếp là coi như cũng vô địch luôn á. Đôi khi chị cũng suy nghĩ mình nghèo quá, dạ. đâu có lo cháu được tới nơi tới chốn, về chỉ mong ước là tụi nó học được lớp 3, lớp 4, lớp 5 nhưng nó có được cái nghề trong tay.
được có cái nghề trong tay đó để sau này lớn lên á, thì chị có qua đời rồi thì tụi nó muốn theo về mẹ nó thì về. Dạ. Còn nếu mà tụi nó không về mẹ nó thì chị em nó cũng là xúm xích với nhau để đùm bọc với nhau để mà sống yêu thương với nhau. Thì, chứ không phải mình nghĩ mình nuôi tụi nó để tới chừng tụi nó lớn khôn lên rồi nghĩ là nhất là cha dưỡng. Để lúc này là chị dứt khoát không mới cha dưỡng. Nếu hôm mà cha nó chết rồi là mang về trên này hết, tại vì mình coi trên bài báo mình thấy cha dưỡng đối với con vợ, thành ra mình cũng sợ cái hoàn cảnh đó lắm. Bởi vì nói là nuôi là bây giờ đây chị nuôi làm phước nó tới nó 15 16 tuổi tụi nó trưởng thành, nó hiểu biết rồi. Hiểu biết rồi, nó phải giữ vẹn cái cuộc đời của nó, chứ còn bây giờ thì tội cho tụi nó. Đó bối nghe ông bối. Bây giờ chị Hạnh mặc dù là rất là giận cái người con dâu năm xưa, nhưng mà chị cuối cùng chị cũng nói một cái ý mà mình cảm thấy là người mình rất là cảm phục. Đó là giờ là thôi thì ráng nuôi cho mấy đứa nhỏ cho nó trưởng thành. Mấy đứa nhỏ khi nó trưởng thành rồi á, thì nó có nhận thức rồi thì lúc đó nó muốn về với mẹ thì nó về, chứ chị cũng không có cấm chuyện đó. Thì đâu đó mình vẫn cảm nhận được là chị Hạnh vẫn rất là bao dung, mặc dù nói thì giận chứ sao không giận. Tại vì đó là cái lý do mà khiến cho con trai của chị quyên sinh thì từ bỏ cuộc sống, thì làm sao mà chị không giận được. Nhưng mà rồi cuối cùng thì bây giờ cũng đáng nuôi mấy đứa nhỏ để cho mấy đứa nhỏ nó đủ lớn, nó đủ trưởng thành, nó đủ hiểu biết, thì sau đó thì muốn về với mẹ thì về, chị cũng không cấm. Thì, ở nhà đây chị cũng nói với ông xã chị thường ngày á, dạ. lá rụng thì về cội, nước chảy về nguồn, thì giờ mình nuôi cháu nó lớn con về mẹ nó thì nó về. Còn nhà mình không có cấm, tôi với ông đâu có sống hoài đâu. Một ngày nào đó mình tôi với ông chết rồi thì tụi nó quay về mẹ nó, thì tụi nó cũng lớn khôn, nó hiểu biết. Bởi vì nhiều khi nói với ông xã chị hoài, ông chung tay với tôi, gắng cố gắng đi, tăng tiếp với tôi, chợ búa bay bóng rồi kệ nó, có mắm ăn mắm, có muối có gì ăn cái nấy, mình lo cho hai đứa cháu gái mình thôi. Còn con trai thì mình không có lo gì. Mà hai đứa nhỏ thì tội với tụi nó, tới năm tụi nó trưởng thành, nhiều khi tôi nói ông gái ông bà cho tôi sống được 70 tuổi thì hai đứa nhỏ này nó tới tuổi trưởng thành rồi, tôi ra đi tôi cũng yên tâm. Tụi con mai mốt lớn tụi con có về mẹ không? Ôi dứt khoát, này gọi là dứt khoát liên xô luôn. Không là không. Tại sao? Tại sao tụi con không muốn về mẹ? Tại mẹ không có nuôi tụi con. Trời ơi, Thủy ngầu chưa? Tại mẹ không nuôi tụi con. Nhưng mà thôi, mốt lớn thì nhiều khi mẹ con khổ quá, con cũng có về thăm mẹ con chứ, đúng không? Có thể là con không ở với mẹ con, nhưng mà con cũng phải đi làm rồi về cũng phải thương mẹ, cho tiền mẹ chứ, đúng không? Không ai mẹ con nữa không? Cũng nói với mấy cháu hoài, chị nói bây giờ tụi con lớn lên thì tuy là mẹ con có lỗi lầm với cha con, nhưng mà sanh đẻ ra không lo. Nhưng mà bây giờ lớn lên cái bổn phận của mình là con, bà nội không cấm tụi con, bà nội không cấm tụi con là dứt khoát với mẹ cha con. Nhưng mà tụi con lớn lên thì đầu óc tụi con biết suy nghĩ, thì tụi con phải quảng đại tha thứ mẹ con thì chấp nhận tha thứ mẹ con. Nhưng mà lớn lên á thì bà nội ông nội đã qua đời rồi, con chỉ còn mẹ con là điểm dựa. Nhưng tụi con đã lớn thì tụi con phải hiểu biết cái câu chuyện. Nhưng mà mình có tiền cho mẹ con phần nào, còn phần nào mình phải để lại để sau này mình nhớ là công ơn. Nguyên hiện tại bây giờ là của cô chú Mạnh Thường Quân các nơi từ thiện tới, sau này tụi con lớn lên tụi con mới nghĩ mình đời mình đang bất hạnh, thì sau này tụi con lớn lên phải bằng có tiền, tụi con phải chung tay với mấy cô mấy chú để ngày sau này tụi con lớn mình phải nhớ ơn của các Mạnh Thường Quân, của cô chú đồ xa gần để nuôi mình khôn lớn, cho mình ăn học mình biết được một cái chữ. Chị cũng thường nói với mấy cháu chị hoài cái chuyện mà sau này nó hay á, tụi nó không nói chứ nó hiểu á, nó biết nên nó biết ai thương ai không thương. Thôi giờ về ha, giờ chú đến thăm
mà ông bà nội với hai mấy đứa con nha. Đó, có chút quà gửi tụi con ha. Rồi mốt để chú về nhà chú coi, nói cô về coi nhà còn đồ chơi gì của ở nhà ông gom qua. Thì là áo quần nữa này mày. Dạ vâng. Áo quần này mấy đứa mặc áo, cho áo này chắc áo này còn hơn màu cháu lòng nữa đó. Gái nó mặc dễ thương nha, nó dễ thương không? Rồi xong rồi đây là quà bánh nè nha, tụi con để dành nha. Rồi với lại con em có chút nha đây. Đó, em có gửi chị 20 kg gạo với lại thùng nước mắm và đây là 5 triệu. Dạ. Dạ, thì em thì thật ra em cũng phải giúp nhiều người lắm, cứ thấy ở đâu có là nhiều lúc cũng muốn là giúp một gia đình nào đó mình giúp thiệt nhiều. Nhưng mà nếu mình giúp ra thiệt nhiều một gia đình mà mình giúp thiệt nhiều thì mình lại không giúp được cho nhiều gia đình. Thành ra là mỗi gia đình mình một chút, mình có một chút đỉnh, nhưng cái quan trọng nhất là Colorman cố gắng là kể những câu chuyện này trên kênh của mình cũng giống như Phương Dừa vậy, và hy vọng rằng là cho dù có không có tôi, không có bạn Khương thì mọi người cả nhà mình vẫn có thể đến trực tiếp được. Đó, thì hồi nãy là mình đã có đọc cái số điện thoại, mình sẽ ghi trong cái phần mô tả đó. Rồi có cái số điện thoại của anh chị luôn, 371 30 2371. Thì cái chỗ này nó hơi khó tìm một chút xíu, nhưng mà nếu mà người có lòng thì sẽ tìm được. Tóm lại là như vậy. Hy vọng là chị hôm nay em đến thăm thì cũng chị vui ha. Cái này là cũng là duyên thôi. Vì khán giả của em có rất nhiều bạn xem báo thì có cái xem cái bài báo của kênh 14 thì nói là chú đến thăm cô Hạnh với chú Bình, rồi xem quay lên cho mọi người xem để mọi người đến giúp. Tại vì bây giờ thời đại thông tin nhiều cái tin cũng sợ lắm. Thành ra là mình Colorman đã đến đây và thật sự mình thấy cái gia đình thì khổ, thì mỗi người khổ một kiểu, rất nhiều người khổ lắm luôn, khổ lắm là tật nguyền, không sức lao động và nhiều thứ khổ. Nhưng mà cái hoàn cảnh của gia đình của chị Hạnh và anh Bình đó là hai ông bà nội gắng nuôi ba đứa cháu. Chắc quý vị bạn biết rồi ha, ba đứa cháu đứa nào hỏi con nào thích đi học, thật sự mà nói luôn đó, mình nhớ là gia đình mình vậy. Mẹ mình chỉ nói mình một câu là phải học, cho nên hôm nay mình nhìn thấy được cái điều đó mình rất là Bi với Tiền học giỏi, năm nay được lên lớp 2 đó. Học sinh gì con? Sinh tiên tiến không? Con chưa biết. Con chưa biết hả? Con thi mấy điểm nè? Con thi được 10 điểm không? 10 điểm không hả? Xuất sắc rồi. Bây giờ được 10 Hôm với Tết 7. là trong nhà trường Vĩnh Lộc A tụi nó học là lãnh được 2 kỳ. Bé Ồ, Tiên lãnh được 700.000 hai bao thơ, rồi Bi cũng lãnh được 2 bao thơ được 700.000, rồi 2 em lãnh được 1 triệu nó tư. thèm đi ra đến trường lắm nha. Là lãnh Giấc được mơ đến tiền. trường cái gì các bạn? Rồi hôm đó có bên Mạnh Thường Quân đó cho tiền, chị gửi được bên sổ tiết kiệm cho 3 đứa cháu được 20 triệu. Chị bỏ được sổ tiết kiệm tặng tại vì hai đứa là chị nó nhớ cái dấu rất là trung thực. là tụi nó là đi học đâu biết, nhưng mà mình biết tại đó chị đi làm tập vụ, chị biết đi học nghề phải có tiền, đóng tiền vô người nghề mới dạy hết cho thầy, trong bạn bè được mới dạy hết, còn mình đi học phí công cũng khổ lắm, không có được tới nơi đến chốn. Vậy chị nghĩ là hôm đó Mạnh Thường Quân đến cho được Tiền học là nhiều lắm á, bây giờ nó chưa đó, chứ mai mốt là mỗi tháng là sơ ba đứa đi học là tiền đi học là cũng xỉu luôn á. Thành ra hôm đó là bên Mạnh Thường Quân tới cho mình được 30 triệu mới đổi được chiếc xe đó, là bù thêm 7 triệu, bán cái xe kia 3 triệu, còn được 20 triệu đi làm là gửi tiết kiệm cho 3 đứa cháu để sau này tụi nó có học nghề là có cái số tiền lớn để mình lấy ra. Rồi giờ đây chị cũng bán lay lắc kệ ăn cháo, muốn ra thì cháu mình nó đã quen mấy cuộc sống mấy năm nay rồi. Với nhà này là cá thịt, vấn đề là nói là mình ăn chay, ăn mặn cũng như là ăn chay đi, là thường khi là cá thịt mình làm không có ăn. Trời ơi, bây giờ chú nghĩ ra cái này hay nè. Bây giờ mai mốt là tụi con lớn chút xíu, tụi con nấu đồ ăn ngon á, mở một cái quán nhỏ đó, ngày tụi con chỉ có chiên cơm với chiên trứng thôi, kiếm tiền đi học, bảo đảm là các cô chú tới ăn ủng hộ khí thế luôn đó. Chứ bây giờ chứ mình đâu có người ta Mạnh Thường Quân người ta cũng đâu có thể lo cho mình suốt đời được. Nhiều khi chị có chút số vốn, chị thử chị mở một cái quán nhỏ bán một cái món gì thôi, xong hai mấy đứa nó ra phụ, em nghĩ có khi lại là ổn định mà mình không phải sống nhờ tình thương của người khác.
nhiều khi cái lòng thương hại của người ta thì nó cũng chỉ giúp mình được nhất thời thôi, nhưng mà về lâu về dài mình cũng vậy, có chút số vốn mình bỏ ra chừng 50 triệu gì đó mình làm cái bàn với cái ghế, chị vậy mà chị chủ động hơn á. Mấy đứa này nó nấu ăn được nữa, nó ra làm mấy cái món gì đơn giản cũng vui lắm á. Bởi vì chị nghĩ cái thời gian nghĩ chị thành ra chị cái tiết kiệm là sổ tiết kiệm chị đi gửi từ 20 triệu liền cho mấy đứa nhỏ để chắc chắn sắp tới sẽ rất nhiều người giúp chị. tụi nó đi học đi này kia đồ sẽ có cái số tiền đó, rồi đây chị cũng cố gắng kia thì nấu xong rồi qua đi bán rồi vẫn đi làm bình thường. Mình mấy năm nay là mình cứ nghĩ như là mình đã quen cái cuộc sống gì rồi. Khi đau ốm bệnh hoạn thì khi kia chị thức dậy thức không nổi, ngồi dậy phải nhờ mấy đứa cháu ngồi dậy nó kéo chị ngồi dậy đỡ, tại vì xương sống mình nó nằm rồi đó, chị cũng bị cột xương sống có gai, nhưng mà chị cũng uống thuốc nam là mấy năm nay rồi, thuốc nam tới thành ra mình nằm cái lưng ở dưới đất này nó cũng hơi cứng cái đường xương sống, thành ra bấm mấy bà cháu chải tấm niệm đồ. Mấy bà cháu nằm ngủ ở đây luôn hả chị? Dạ. Đây, chải cái tấm ga xuống thì tối sợ ngủ trên gác rồi tụi này nó sợ ma nó không có dám. Từ kia 2 giờ mình đi xuống cái thằng này sợ khi giật mình. Dạ. Rồi mò xuống thì nói chung ra nhà thì chị ngủ thì để đèn trên dưới để đèn, sợ ma lắm không dám tắt đèn. Sợ ma. Sợ ma lắm. Hồi chứng kiến mình thấy thằng con chị chết một cái thiệt với em là sợ lắm. Sợ lắm. Bởi vì giờ ngủ để đèn bởi Lâu lâu có thấy ba về không? Có mấy đứa này thấy, cái thằng này cũng thấy. Con thấy luôn hả? Thấy ba về hả? Ba về ba thăm tụi con hả? Khi nào mà Thế ba về ba nói gì? Hay ba về ba hôn mỗi đứa một cái? khi nào mà tụi này nó bệnh là chị biết đêm đó là tụi này mà nó nóng hết là uống thuốc 2-3 ngày hết, chị mới đốt nhang chị giải nó kêu nó là tụi này nó mạnh, còn mình biết là bữa nó tụi này nó nóng. Rồi ba đứa con dễ thương vậy mà. Nó nóng hết trơn là mình cho nó uống thuốc mấy ngày mà nó không hết bệnh là mình biết có vấn đề. Hôm qua đốt nhang kêu nó mày vuốt cho con mày hết đi, chứ giờ mẹ mình bán gì vậy đó, rồi ngày đời được có nhiêu đâu, rồi thuốc men cầm ra 100.000 đâu được cái gì mua thuốc đâu, giờ cầm 100.000 ra mua thuốc không có đủ đâu rồi đâu chứ, mình mua thuốc thường phải mua thuốc là mạnh nữa đó. Thôi thì câu chuyện của gia đình của nội Bình, ông bà nội Hạnh, chị Hạnh và anh Bình thì rồi cùng 3 cháu nhỏ, cháu Thủy, cháu Tiên, cháu Bi thì chắc là quý vị các bạn cũng nhiều người cũng biết hết rồi. Nhưng mà thật sự mà nói một cái thông điệp mình muốn chia sẻ với các bạn khi kết thúc video này ở đây đó là cuộc sống thì đôi lúc nó sẽ có rất nhiều cái biến cố, có rất nhiều cái sự việc làm cho mình đau lòng, nhưng mà làm gì làm, tại vì cuộc sống của mình đôi lúc nó không chỉ có mình. Khi mình quyết định mình làm gì cũng vậy, mình phải nghĩ tới những người xung quanh. Thực sự mà nói cái người sai thì đã sai rồi, còn bây giờ nếu mà mình trách móc người sai thì mình cũng đâu có làm cho họ đúng hơn được. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là người ta đã sai rồi mình bị giận người sai rồi mình lại làm sai luôn. Thì thực sự mọi cái quyết định của mình phải nghĩ, nếu như mà mình làm mình ra một cái quyết định gì đó mà gây ảnh hưởng lại cho bao nhiêu người khác, thì đây là cái câu chuyện mà chúng ta thấy rõ. Một quyết định coi như là mình nghĩ là quyết định của bố ba của ba đứa nhỏ là thật sự là một cái quyết định vô cùng sai lầm. Cuối cùng là giờ ông nội bà nội là phải lo cho 3 đứa, mà nếu như không có cái chia sẻ trên báo thì có lẽ là chắc giờ này tiếp tục lấy đất khổ lắm. Còn 3 đứa nhỏ nó ngây thơ, nó hồn nhiên vô cùng, nó đâu có tội lỗi gì đâu. Người lớn tội lỗi đủ rồi, làm gì làm, có bỏ chồng cũng được, bỏ vợ cũng được, nhưng tuyệt đối không được bỏ con nha, các bạn trẻ. Cái con mình đẻ ra, cho nên mình hay nói đùa là khi chồng vợ bỏ nhau cái rụt đó, nhưng mà con cái là trên hết. Cho nên mình cuối cùng thương nhất là mấy đứa nhỏ nó không có tội tình gì đâu. Lúc chúng ta vui vẻ, chúng ta hạnh phúc, lãng mạn thì chúng ta không có nhớ, rồi lúc chúng ta đau khổ thì cuối cùng là nó không có, nó phi lý của mình. Chỉ mong rằng cái thông điệp này mình gửi đến các bạn trẻ, những bạn đang yêu cuồng sân vội, hoặc là những ai đang ở trên đỉnh cao của tình yêu ha, làm gì làm kiên cường và cuối cùng phải nghĩ đến con cái.
nghĩ đến người thân. Nếu như chúng ta có một vấn đề gì, không phải là câu chuyện của mình chết là hết, mình xong phim là hết, nhưng mà người còn lại sẽ sống như thế nào. Hôm nay là mình thực hiện cái video này đúng vào một ngày đặc biệt, ngày 21 tháng 6 năm 2020, cũng là ngày kỷ niệm Nhà báo Việt Nam. Thật sự rất là ý nghĩa trong cái ngày hôm nay. Mong rằng quý vị các bạn xem, chia sẻ và chúng ta cùng chung tay để giúp đỡ cho rất nhiều trường hợp nữa tương tự như gia đình của chị Hạnh. Mình tin rằng còn rất nhiều gia đình cần được giúp đỡ, và cũng hy vọng rằng các bạn biên tập Hát Mãi Ước Mơ xem xét cái trường hợp này, nếu được thì giúp cho bé Sunny Đan Ngọc lên hát chương trình Hát Mãi Ước Mơ để giúp đỡ cho gia đình của chị và các cháu. Chào tạm biệt. Câu chuyện của chị Hạnh không chỉ đơn giản là một hoàn cảnh khó khăn cần mọi người chung tay giúp đỡ, mà thông qua đó tôi nghĩ những người lớn như chúng ta phải có trách nhiệm với cuộc đời này hơn, vì xung quanh ta còn có gia đình và xã hội. Cảm ơn tình yêu thương của chị Hạnh đã không bỏ rơi tụi nhỏ. Colorman chỉ mong chị có đủ sức khỏe và nghị lực để tiếp tục làm nơi nương tựa duy nhất cho tụi nhỏ.